Nhà tôi xảy ra một chuyện kỳ lạ. Chỉ cần mẹ vợ nhìn tôi một cái, trên đầu bà sẽ hiện lên một con số phần trăm. Khi tôi và bà nhìn thẳng vào nhau, con số còn tăng lên theo vẻ ngại ngùng của bà. Đỉnh hơn nữa là, khi chỉ có tôi và bà ở một mình, con số trên đầu bà nhấp nháy nhanh như chớp. Bà vừa em thẹn vừa từ từ tiến lại gần tôi. Tôi hoảng quá chạy về phòng ngay. Lúc đó, con số trên đầu mẹ vợ cũng bắt đầu giảm xuống từ từ. Kể từ đó, mỗi lần mẹ vợ gặp tôi, con số trên đầu bà không còn thay đổi gì nữa. Nhưng cứ khi nào điện thoại bà nhận được tin nhắn, vẻ ngại ngùng lại xuất hiện trên mặt, thì con số mới bắt đầu tăng lên. Ban đầu tôi chẳng hiểu con số đó là gì. Cho đến khi nhà hàng xóm cãi nhau đòi ly hôn, tôi thấy số trên đầu vợ hàng xóm là 1. Rồi anh chồng kể lấy nỗi khổ tâm. Vợ anh ta đã đi lánh phánh, tôi mới ngộ ra. Con số đó là tỷ lệ đi lạc lòng. Còn khi vượt qua 100%, nó sẽ thành số lần đi lạc luôn. Không ngờ tới, mẹ vợ tôi trước đây lại có ý thích với tôi. Giờ bà hay xem điện thoại, chắc là lại đang tâm sự với bạn trên mạng nào đó. Tôi vắt óc suy nghĩ, làm sao để báo chuyện này cho bố vợ đây? Thì mẹ vợ đột nhiên nói tối nay không về, bảo đi ngủ cùng bạn thân. Ai ngờ hôm sau về nhà, con số trên đầu bà đã thành 11. Trời ơi, sức chiến đấu này, đến chú lừa trong đội sản xuất cũng phải chào thua. Không ngờ mẹ vợ 49 tuổi mà vẫn hút hồn thế này. Nhưng nghĩ lại cũng không lạ. Mẹ vợ tên Liễu Như Yên, dù tuổi không còn trẻ, vẫn giữ được nét duyên dáng. Chẳng trách nhiều người để ý. Nhưng tôi, thằng con rể này, lại đau đầu quá, nên nói với bố vợ hay kể cho vợ đây? Nếu bố vợ biết, lỡ chuyện to ra thì sao? Đang hoang mang không biết làm sao. 2 ngày sau, con số trên đầu mẹ vợ đột nhiên tụt về 1%. Kể từ đó, mẹ vợ suốt ngày ủ rũ, còn hay cãi nhau với bố vợ. Xem ra mẹ vợ vừa bị ai đó bỏ rơi. Thôi thì tôi không phá cái màn bí mật này vậy. Ai ngờ tôi vừa nghĩ thế, đã thấy con số trên đầu mẹ vợ lại vọt lên 95% ngay tức thì. Chắc mẹ vợ lại đang mơ mộng chuyện không nên rồi. Chỉ còn một chút nữa thôi là ngọn lửa này sẽ bùng lên mất. Không được, tôi phải ngăn mẹ vợ làm chuyện sai trái. Tối đó, tôi đứng ở ban công nghĩ cách. Bỗng thấy mẹ vợ dưới nhà đang gọi điện. Bà trông rạng rỡ hẳn, cười tươi như hoa nở. Đồng thời, con số cũng tăng vèo vèo. 96%, 97%, 98%. Chắc chắn rồi, bà đang gọi cho người ấy đây mà. Trời ơi, kinh khủng quá đi. Mẹ vợ với người kia nói gì mà hăng thế? Con số này sắp vượt ngưỡng đi lạc tới nơi rồi. Chẳng lẽ tối nay, bà sẽ để người ta vượt rào mất? Chẳng bao lâu sau, mẹ vợ cúp máy. Mặt bà rạng ngời niềm vui. Má hồng lên như hoa đào nở. 49 tuổi rồi, mà trông bà như cô gái mới lớn đang yêu. Bà vội vã chạy về phòng. Bà trang điểm tối thế này làm gì vậy? Chồng bạn thân tôi đi công tác. Cô ấy ở một mình sợ lắm, nên nhờ tôi qua ngủ cùng. Tối nay tôi không về đâu. Mẹ vợ trả lời tỉnh bơ. Bố vợ nghe xong thở phào nhẹ nhõm. Chẳng phải đối đầu gì nữa. Ông chỉ dặn bà tối đi đường cẩn thận, rồi tiếp tục lướt điện thoại. Tôi nhìn qua khe cửa, thầm nghĩ bố vợ ơi là bố vợ. Bố vợ à, bố vợ, bà đâu có đi ngủ với bạn thân. Rõ ràng là đi kiếm món quà xanh cho bố đấy. Mẹ vợ vừa ra khỏi nhà, tôi lập tức bám theo sau. Tôi phải xem nhân vật khiến mẹ vợ mê mẩn này rốt cuộc là ai, rồi tính cách sau. Dù sao tối nay cũng không thể để họ đắc ý được. Dọc đường, có mấy anh chàng trẻ tuổi đến xin số liên lạc của mẹ vợ. Mẹ vợ thì ai xin cũng cho. Sau khi trao đổi số xong, còn ngại ngùng chào tạm biệt từng người. Mẹ vợ chơi đỉnh quá rồi. Chắc là rút kinh nghiệm lần trước, không đặt cược hết vào một người, mà xây cả một đội dự bị luôn đây mà. Tôi thấy thương bố vợ quá đi. Đội dự bị này chắc đông hơn cả kho xe ở sâu dùng mất. Nửa tiếng sau, tôi cuối cùng cũng gặp nhân vật bí ẩn.
Anh ta trông cao to vạm vỡ, lại còn rất trẻ. Nhìn chỉ khoảng hơn 20 tuổi thôi. Cha cha, thân hình này khỏe như bầu mộng ấy. Mẹ vợ vừa thấy đã lao ngay vào lòng anh ta. Mặt đầy vẻ ngọt ngào và êm thẹn. Trời ơi, mở màn nhiệt tình quá rồi. Tôi lấy điện thoại ghi lại cảnh này. Con số trên đầu mẹ vợ cũng nhảy lên 99%. Chỉ còn một bước nữa thôi là thành số lần chính thức rồi. Chiếc mũ của bố vợ sắp được đội thêm lần nữa. Em yêu, anh đợi em lâu lắm rồi. Tối nay anh sẽ làm em vui đến tận mây xanh luôn. Ghét quá đi. Anh không nói nhẹ nhàng hơn được à? Nhưng mà, em cũng hơi mong chờ cái cảm giác hồi hộp này đấy. Nhìn hai người họ càng lúc càng tỉnh tứ. Tôi ở đằng sau suýt buồn nôn. Cuộc đối thoại này xến hơn cả phim truyền hình chiều. Tôi có nên xông ra phá đám luôn không? Rồi cảnh báo họ một trận. Không được, không được. Dù sao bà cũng là mẹ của vợ tôi. Làm bà xấu hổ quá. Sau này gặp mặt khó xử lắm. Làm sao đây? Đang lúc tôi chưa biết làm gì, tôi bỗng thấy một người đi tới từ phía sau họ. Kia chẳng phải thằng bạn Quý Bá Đạt của tôi sao? Đúng là vị cứu tinh của tôi rồi. Tôi lập tức gọi điện cho nó. Bá Đạt, tao đây. Anh nha mà. Tao đang định gọi mày đây. Bây giờ tao chán muốn chết luôn. Định rủ mày đi nhậu một bữa. Mày rảnh không? Đi quán với tao đi. Được chứ, tao rảnh. Mày đang ở nhà à? Tao đặt chỗ trước không? Không cần, tao ngay gần mày đây. Bá Đạt, tao thấy mày rồi. Anh Nham, tao cũng thấy mày luôn. Giọng Bá Đạt to như loa phát thanh. Nói một câu là nửa phố nghe thấy. Mà đó chính là hiệu ứng tôi cần. Quả nhiên, mẹ vợ nghe thấy liền nhìn về phía chúng tôi. Thấy tôi, bà giật mình hoảng hốt. Vội vàng giữ khoảng cách với anh chàng kia. Rồi lo lắng nói gì đó với anh ta. Sau đó vội vã bước đi thật nhanh. Tôi đâu thể để họ thoát dễ thế. Ôi trời, trùng hợp quá. Mẹ làm gì ở đây vậy? Bố bảo mẹ đi chơi với bạn thân mà. Đúng rồi. Nhưng giữa đường bạn mẹ gọi. Nói có việc đột xuất không đi được. Mẹ định ăn gì đó rồi về nhà đây. Thế còn anh này là ai vậy? Đây là con của bạn mẹ. Vừa gặp nên chào hỏi nói chuyện vài câu thôi. Mẹ vợ ấp úng giải thích một cách gượng gạo. Còn anh chàng bên cạnh, chắc quen với cảnh này rồi. Bình tĩnh chào tôi như chẳng có gì. Sau khi tôi dọa một phen, con số 100% trên đầu mẹ vợ tụt ngay xuống còn 70%. Xem ra mẹ vợ cũng thuộc dạng dễ sợ đây. Dọa thêm chút nữa. Biết đâu, sẽ giúp bố vợ tránh được chiếc mũ xanh ấy. Như vậy, vừa không làm mẹ vợ mất mặt quá, lại vừa giải quyết chuyện này một cách hoàn hảo. À đúng rồi, Tiểu Nham, con làm gì ở đây vậy? Tới đây từ lúc nào? Trò này hay đấy, chắc mẹ muốn thử xem. Man tán tỉnh với người kia vừa nãy. Có bị con bắt gặp không đây? Mẹ, con cũng vừa mới tới thôi. Để con giới thiệu nhé, đây là bạn thân của con, Quý Bá Đạt. Hôm nay nó đang buồn, rủ con đi nhậu. Thế là con chạy đến ngay. Tụi con định đi ăn đây. Không ngờ lại gặp mẹ với anh này. Anh Tiểu Ngưu này trông cao to khỏe mạnh ghê. Nếu không nhìn rõ mặt mẹ, con còn tưởng nhìn nhầm ấy chứ. À mẹ, anh Tiểu Ngưu này. Mọi người đói chưa? Con với bạn đang định đi ăn đây. Hay là chúng ta đi cùng luôn nhé? Con biết gần đây có một quán ngon lắm luôn. Nghe tôi nói vậy, mẹ vợ và Tiểu Ngưu lập tức lộ vẻ khó xử. Vội định mở miệng từ chối. Nhưng tôi đâu để họ có cơ hội chứ. Tôi kéo tay mẹ vợ và Tiểu Ngưu, đưa cả hai đến quán quen của tụi tôi. Trên bàn ăn, mẹ vợ và Tiểu Ngưu trông lúng túng ra mặt. Nhưng tôi không thấy gì. Vẫn nhiệt tình gọi món, trò chuyện như thường. Trong lòng thì đã chuẩn bị sẵn một câu chuyện để dọa mẹ vợ. Nhưng chưa kịp mở lời, Bá Đạt đã nhanh nhào kể chuyện buồn của nó. Anh Minh, em trai ơi, tao khổ tâm lắm. Tao đang yên ổn lười biếng ở công ty. Ai ngờ suýt mất mạng luôn. Mày nói xem tao biết kêu ai đây? Chuyện gì vậy?
là một đồng nghiệp nữ của tao đi lành phánh. Trông cô ta tức quá, cầm dao xông vào công ty luôn. Đâm cô ấy 5-6 nhát liền. Máu bắn ra, dính đầy mặt tao luôn. Giờ cứ nhắm mắt là tao thấy cảnh đó. 3 ngày nay tao chẳng ngủ nổi. Lúc đó tao vội giật con dao đi. Ai ngờ anh ta cầm ghế đánh lén tao. Mày nhìn mặt tao đây này. Bị đánh sưng vù thế này đây, nếu tao không giữ chặt con dao, chắc tao tiêu đời luôn rồi. Đúng là nghệ thuật bắt nguồn từ đời sống. Nó kể còn hay hơn cả tao bịa nữa. Nghe xong, mẹ vợ ngồi cạnh sợ đến ngây người. Người run lẩy bẩy. Mặt trắng bệch. Con số trên đầu bà tụt thẳng xuống. Đúng là chẳng tốn chút sức nào. Thôi thì để anh thêm chút gia vị nhé. Rồi sao nữa, cô kia giờ thế nào rồi? Nghe nói vẫn đang cấp cứu ở bệnh viện. Nhưng dù có sống thì nửa đời sau cũng không đi lại được. Chân bị thương nặng lắm luôn. Mẹ vợ nghe xong run thêm một cái. Mẹ sợ à? Không sao đâu, không sao đâu. Người bị thương là người khác, mẹ đâu có đi lạc. Bố làm sao mà giận mẹ được, mẹ đừng lo nhé. Mẹ vợ gật đầu cứng nhắc, cố nặn ra một nụ cười gượng gạo. Nhưng ngay giây sau, tôi bắt đầu đánh bóng thêm, không ngờ chỉ vì một lần sai đường. Cô ấy phải trả giá kinh khủng thế này. Thật là đáng tiếc cho cô ấy quá. Nhưng mà quay lưng với chồng, với gia đình, thì cũng là tự chuốc lấy thôi. Dù sao anh chồng cũng hơi nóng tính thật, nhưng nghĩ lại thì cũng hiểu được. Vợ đi lạc, ai mà giữ bình tĩnh nổi chứ? Mỗi câu của tôi đều mang ý đá xoáy. Mặt mẹ vợ càng lúc càng tái nhợt. Bà vô thức tránh xa Tiểu Ngưu, dịch người sang một bên, đồng thời con số trên đầu bà giảm điên cuồng xuống tận 0%. Công sức diễn xuất của tôi không uổng phí. Bố vợ ơi, lần này bố phải cảm ơn con nhiều nhé. Sau bữa ăn này, mẹ vợ của Nhiên ngoan ngoãn hẳn, con số trên đầu bà luôn dao động bình thường, giữa 0% và 2%, chẳng tăng vọt nữa. Tôi cũng thấy yên lòng, tưởng chuyện này đã xong xuôi. Ai ngờ một tuần sau, tôi đi công tác về, con số trên đầu mẹ vợ thành 28. Lúc đó tôi ngớ người luôn. 28, trời đất ơi. Đây không phải phần trăm nữa, mà là con số thật luôn rồi. Mẹ vợ tặng bố vợ 28 chiếc mũ một lúc, không sợ đè chết người ta sao nổi. Xem ra lần dạy dỗ trước, chỉ có tác dụng đi lạc thì vẫn sẽ đi lạc. Bố vợ ơi, con xin lỗi bố nhé. Tối hôm đó, vợ chuẩn bị cả bàn tiệc, cũng tươi cười ngồi đối diện. Đặc biệt là mẹ vợ, mặt mày rạng rỡ, trông như trẻ ra mấy tuổi, nhưng nhìn con số chói lòa trên đầu bà, tôi chóng cả mặt. Đã thấy con số này, còn thêm 99% bên trên nữa, lại muốn đi lạc nữa rồi. Chẳng lẽ tối nay lại có hẹn? Thế là tôi định ăn xong sẽ tìm bố vợ hỏi rõ chuyện. Ai ngờ bố vợ cứ ép tôi uống rượu, uống nhiều đến nỗi trưa hôm sau mới tỉnh. Thấy vợ và mẹ vợ đang trò chuyện gì đó, vợ còn ngại ngùng ra mặt. Điều làm tôi hoảng nhất là trên đầu vợ cũng hiện con số, lại là 99% luôn. Còn mẹ vợ qua một đêm, con số nhảy vọt lên 34. Trời ơi, chuyện gì thế này? Chẳng lẽ mẹ vợ định kéo cả vợ tôi đi lạc theo sao?